Cảm ơn Chúa vì Chúa đã bảo vệ và giữ gìn chúng ta, và Chúa sẽ tiếp tục bảo vệ, giữ gìn mỗi quý vị ở trong ơn điển của Ngài. Tôi ao ước rằng Đức Chúa Trời sẽ cho quý vị được ở trong ơn điển của Chúa không thôi, luôn luôn, mãi mãi, lúc nào quý vị cũng được ở trong ơn điển của Chúa. 좀 생활하다가 바쁘지만, 그래도 언제든지 우리는 하나님 자녀들이기 때문에 항상 어느 시간, 어떤 순간이라도, 어느 날이라도 우리 하나님 은혜 안에서 거는 것을 여러분 모두 다 우리가 그렇게 되는 것을 원합니다. 자, 하나님 은혜 안에서 축복 많이 받으세요 라고 우리 서로 축복해 주시기 바랍니다. Chúng ta cùng chúc phước cho nhau. Nguyện Chúa ban phước cho quý vị trong ơn điển của Chúa. Amen. Cảm ơn Chúa thật là nhiều. Vâng. Thực sự khi tôi được qua tại Hàn Quốc thì tôi rất là cảm kích Hội Thánh Hàn Quốc và tấm lòng yêu mến Chúa của các con cái Chúa ở Hàn Quốc. 사실 한국 나라 알게 되면서 저는 베트남에 있을 때부터 한국 나라에 대한 좀 많이 들었습니다. 또한 한국 교회들도 베트남 단기 선교 팀들 베트남에 가서 선교하러 오니까 저도 많이 만났습니다. 그래서 한국 나라 생각하니까 정말 한국 나라가 축복받는 나라이다. 한국 교회가 정말 축복받는 교회라고 그렇게 생각합니다. 그리고 한국에 와서도 사실 그렇게 느낍니다. Thực sự quý vị phải biết, đối với những người ở tại Hàn Quốc là tín hữu của Hội Thánh Hàn Quốc, chúng ta cần phải biết được rằng là đây là một cái đất nước được Đức Chúa Trời ban phước thật là nhiều. Đức Chúa Trời đã giải cứu, Ngài đã ban ơn, Ngài đã lắng nghe lời cầu nguyện của quý vị. Ngài cũng đã phục hưng đất nước này một cách rất là đặc biệt, mà đến nỗi tất cả mọi nước, mọi dân ở trên thế giới khi nghĩ và nói về đất nước này thì những dân tộc đó cũng rất là ao ước và khao khát cũng được như đất nước Hàn Quốc vậy. 베트남 사람으로서 그렇게 한국 교회 바라보면서 정말 부럽다고 했습니다. 여러분, 정말 한국 교회 그리고 한국 기독교인들은 꼭 알아야 하는 것은 이 나라는요, 정말 하나님께서 구해 주시고 축복해 주시고 부흥해 주시는 거기 때문에 정말 행복하고 축복받는 나라인 것을 잊어버리면 안 되는 것 같습니다. Thật sự rất là nhiều người Việt Nam, những người là tôi tớ Chúa, được ao ước được qua Hàn Quốc để được ghé thăm đất nước Hàn Quốc, ghé thăm Hội Thánh Hàn Quốc. 많은 베트남 목회자들 꿈은요, 한국에 가고 싶습니다. 여행하러 온 거 아니고 한국 교회 좀 보고 싶습니다. 한국 교회 어떻게 부흥하는 건지, 한국 성도들이 어떻게 하나님을 믿는 건지 보고 싶었습니다. Cho nên thưa quý vị, cầu xin Chúa cho chúng ta sẽ cảm nhận được, đối với Hội Thánh Hàn Quốc, quý vị được phước vì quý vị có Chúa. 한국 교회 그렇게, 한국 나라 그렇게 축복받는 나라 되는 것은 주님을 믿는 사람들이기 때문에, 주님을 믿는 많은 사람들 있기 때문에 이 나라가 축복받는 겁니다. Thực sự tôi nghĩ rất nhiều về Việt Nam khi ở tại Hàn Quốc. 전 베트남 나라를 위한, 한국에서 있지만 베트남 나라를 위한 많이 생각합니다. Tôi luôn ao ước gì Việt Nam của chúng tôi cũng như vậy.
베트남 나라도 한국처럼 되면 좋겠다고 그 마음, 간절하는 마음이 있습니다. Vài ngày trước đây, bỗng nhiên tôi sực nhớ đến một sự kiện. 며칠 전 어떤 사건, 어떤 역사 사건을 좀 기억하게 됐습니다. Đó là năm 1911. Đất nước Việt Nam đang ở trong chiến tranh. Và thời điểm bây giờ có lẽ một người mà người Việt Nam nào cũng biết, và đặc biệt cả người Hàn Quốc cũng biết nữa. Đó là một người lãnh đạo của đất nước Việt Nam. Đó là Bác Hồ, đúng không? Hồ Chí Minh đã ra đi tìm đường cứu nước. 1911 그때 베트남 전쟁 안에 있는데 그때 나라 구하고 싶어서 아마 베트남 사람은 모두 다 알지만 한국 사람들도 그 사람에 대한 알 거예요. 호치민에 대한 아마 얘기 들었죠? 그분이 베트남을 구하고 싶어서 베트남을 떠나서 외국으로 갔어요. 베트남 구하는 길 찾으러 가는 1911년입니다. Là một con người, đương nhiên đất nước của mình gặp khó khăn, hoạn nạn. Trong chiến tranh thì chúng ta ai cũng thương đất nước của chúng ta. Và điều đặc biệt là người này, đây là một vị lãnh tụ mà đã quyết tâm muốn làm một cái điều gì đó cho đất nước của mình. Phải làm sao đó để cứu đất nước của mình. Cho nên Bác Hồ Chí Minh đã đi tìm con đường cứu nước. 한 사람으로서 자기 나라 고난받고 있고 전쟁 가운데 있는 것을 보면서 마음 너무 슬프고 아프기 때문에 이 나라 어떻게 구해야 되는 건지 너무나 고민하고 마음 품고, 그리고 이제 뭐 해야 된다고 해서 다른 사람들처럼 그냥 가만히 있지 않고 이분은 나라 구하는 길 해외에 나갔습니다. Thế nhưng mà thưa quý vị, thực sự thì trong lòng của người Việt Nam có những người rất là yêu Bác, nhưng cũng có những đối tượng, cũng có những con người cũng không gọi là thỏa lòng với cái phương cách đó lắm. Cho nên là cũng có những người yêu mến, cũng có những con người không yêu mến. Nhưng mà thực chất là đất nước Việt Nam ngày hôm nay ai cũng biết đến Bác, và nhờ thống nhất là nhờ Bác, đúng không? Đất nước Việt Nam. 베트남 사람들 어떤 사람은 사실 호치민을 너무나 존경하고 사랑합니다. 베트남 안에 호치민 종교가 있어요. 호치민 섬기는 종교처럼 그렇게까지 사람들이 그분을 존경합니다. 근데 어떤 사람은 자기 이 나라 이렇게 되는 게 만족하지 않으니까 또 그분에 대한 만족하지 않고 요즘 이 나라가 이렇게 되는 것을 마음 안 들어요. Thế nhưng chúng ta công nhận là Bác rất là yêu nước. 그렇지만 사실 호치민은 정말 나라를 많이 사랑했습니다. Tôi cũng là một trong những người mà rất cảm kích cái tấm lòng của Bác, cho nên tôi đã quyết tâm từ nhỏ. Quý vị có lẽ quý vị sẽ cảm thấy không nghĩ đến được chuyện đó, nhưng mà thực chất tôi cũng là một người, vì ở trong một đất nước của tôi là như vậy, cho nên là bản thân tôi cũng muốn mình giúp đỡ cho đất nước của mình như thế nào đó, cho nên tôi cũng muốn trở thành đảng viên đó, thưa quý vị. 그래서 여러분, 저도 베트남 나라 너무 사랑하기 때문에 그래서 호치민처럼 나라를 위한 살고 싶어서 공산당원 되려고 했습니다. 되려고 했습니다. 무섭죠, 여러분? Thế nhưng điều đó không thành. 그런데 지금 공산당원 아니고요. 안 됐어요. Tại vì tôi là người Thiên Chúa.
주님 하나님을 믿는 사람이기 때문에 심사 과정에 떨어졌어요. Thưa quý vị, tôi nghĩ lại và tôi cảm ơn Chúa thật là nhiều. Bởi vì năm 1911 có những con người, và đặc biệt là Bác Hồ cũng đã đi tìm con đường cứu nước, nhưng mà cũng trong năm đó Đức Chúa Trời đã yêu đất nước Việt Nam và Ngài đã làm, Ngài đã yêu và Ngài thể hiện, và Ngài có một cái kế hoạch theo phương cách của Ngài. Không phải theo như bao nhiêu những con người khác, cái phương cách của con người, mà Ngài đã sai các giáo sĩ qua tại Việt Nam trong thời điểm đó, đem tin lành đến để rao truyền cho đất nước Việt Nam. 그 1911년 사람 방법으로 호지민 베트남 구하기 위한 해외에 갔지만, 그래서 결과는 지금 베트남 나라에 이렇게 통일됐고, 그렇지만 하느님 방법은 다릅니다. 1911년에 하나님께서 선교사님들을 베트남으로 보내주셨어요. 그 당시 복음이 처음으로 베트남으로 들어와서 전파하게 되는 겁니다. 그거 바로 하나님께서 우리 베트남 나라를 사랑하는 마음이시고, 그리고 사랑하는 방법이십니다. Cảm ơn Chúa. Nhờ đó có rất là nhiều người tin nhận Chúa, và cũng vì vậy mà gia đình bên ngoài và gia đình nội của tôi cũng tin nhận Chúa. 그것 때문에 많은 사람들 처음으로 복음을 듣고 예수님을 믿고, 그 중에 우리 할아버지, 외할아버지하고 할아버지 믿게 됐어요. 그것 때문에 제가 우리 가족도 이렇게 믿게 되고, 저는 이렇게 하나님 섬길 수 있는 기회 하나님께서 주셨습니다. Thưa quý vị, đất nước của chúng ta có được phước hay không, chúng ta cần phải nhớ đến, cần phải quan tâm, cần phải yêu đất nước của chúng ta. 우리나라가 축복받는 나라 되려고 하면요, 나라를 관심 가져가야 합니다. 사랑해야 됩니다. 생각해줘야 됩니다. 그리고 기도도 해줘야 합니다. Nhiều khi ngày hôm nay khi không ở trong cái bối cảnh khó khăn á, ít người cầu nguyện cho đất nước, ít người quan tâm đến đất nước. 나라가 이제 평화됐으니까 이제 나라를 위한 생각하고 나라를 위한 기도하는 사람이 많지 않습니다. Thực ra thì tôi cũng thấy Hội Thánh Hàn Quốc cũng biết, cũng có cầu nguyện cho đất nước khá là nhiều. Nhưng mà nhiều khi chúng ta quan tâm đến những cái gọi là gì, những cái tổ chức của xã hội nhiều, mà chúng ta quên mất rằng chúng ta cần phải nhờ cậy Chúa và cầu nguyện với Chúa, phương cách của Chúa, bằng phương cách của Chúa, để Chúa sẽ giải cứu đất nước của chúng ta và ban phước cho đất nước của chúng ta. 근데 사실 한국에 있으면서 많은 사람들이 이 한국 나라를 위한 기도하는 사람들도 많이 봤습니다. 근데 가끔 아쉬운 것은 우리 인간 방법으로 하나님한테 하나님 이렇게 되어주세요라고, 그러니까 하나님한테 기도하면은 하나님 방법으로 우리나라 구해달라고 하고, 그리고 우리나라 축복되는 나라 되도록 그렇게 우리가 하나님 붙잡고 기도하는 것을 필요합니다. Thực sự vì vấn đề tôn giáo là một vấn đề hết sức là nhạy cảm ở tại đất nước Việt Nam, và bởi vì sợ mọi người cho rằng mình liên quan tới chính trị, cho nên phần lớn những con cái Chúa, những người tin nhận Chúa ở tại Việt Nam không có đụng chạm đến đất nước, không có muốn liên quan gì tới vấn đề của đất nước, về tổ chức của đất nước hết. Bởi vì mình không có muốn liên quan tới chính trị.
Cho nên phần lớn là mọi người ít có nghĩ đến đất nước, và mình chỉ nghĩ đến tối đa là hội thánh là giỏi rồi. 그 정치 문제하고 관련할까 봐 베트남 교회는요 나라를 위한 기도 많이 못했습니다. 뭐 나라에 대한 얘기하면은 또 정치하고 관련할까 봐 옛날에는 그 베트남에서 그 기독교는 미국 종교라고, 왜냐면 미국 선교사님들이 오셔서 그리고 선교했기 때문에, 그래서 미국 종교라고, 그게 혹시 그렇게 될까봐, 사람들이 그렇게 얘기할까봐, 그래서 교회와 성도들이 사실 나라에 대한은 아무것도 관심하지 않은 거예요. 그냥 오직 내 신앙, 우리 교회 잘 되면 좋겠어요. 이 핍박 안에서, 이 힘든 환경 속에서 내가 신앙을 잘 지키면 되겠다고, 그렇게까지만 생각밖에 안 됩니다. Nhưng mà thưa quý vị, hôm nay tôi muốn quý vị cùng nhau suy gẫm lời Chúa. Và chúng ta không phải là chỉ nghĩ đến bản thân mình. Chúa xin Chúa ban phước cho mình, cho cuộc sống của mình, cho hội thánh của mình, cho công ty của mình, cho những cái gì liên quan tới mình không. Nhưng mà mình còn phải cầu nguyện cho dân tộc, cho đất nước, là những cái điều mà chúng ta cần phải cầu nguyện lớn hơn nữa và vô cùng quan trọng, thưa quý vị. 그렇지만 오늘 말씀을 통해서 우리 자신을 위한, 우리 가족을 위한, 내 교회를 위한까지만 생각하고 기도하면 안 되고요. 우리가 나라를 위한 더 관심 가지고, 우리 민족을 위한 더 관심 가지고 기도하시기 바랍니다. Và điều đặc biệt nữa là các con cái Chúa trên toàn thế giới này, chúng ta cần phải nhớ đến và cầu nguyện như điều mà tôi cũng đã rao truyền danh Chúa cho quý vị trong những tuần trước. 그리고 더 크게 세계에 있는 모든 크리스천 공동체를 위한 우리 꼭 관심 가지고 기도해야 됩니다. bởi vì sao? ngày Chúa gần đến rồi. 왜 그런 거예요? 주님 오시는 날 더 가까웠어요. chúng ta phải đứng chung với nhau, đúng không quý vị? 우리 같이 함께 하나로 되어야 하는 겁니다. Đối với con dân Chúa, cộng đồng con dân Chúa cũng vậy, và đối với lại những người trong đất nước của chúng ta, dân tộc của chúng ta cũng vậy. Chúng ta phải nghĩ về yêu thương, cưu mang và cầu nguyện cho đất nước của mình. 같이 주님을 믿는 모든 사람들을 위한, 우리가 그 공동체를 위한 우리가 기도해야 됩니다. 왜냐하면 마지막 날에 우리 서로 하나로 되어야 힘이 되고, 그래야 환난 가운데도 믿음을 끝까지 지키고 전국에 들어갈 수 있는 겁니다. 그리고 어떤 권세도 우리가 이길 수 있는 겁니다. thưa quý vị, và đất nước của chúng ta cũng vậy, đúng không? 그리고 우리 나라도 그렇습니다. 마지막 날에 빨리 이 나라 구원받아야 하는 겁니다. thưa quý vị, vua Salomon khi ông xây dựng lên đền thờ của Chúa rồi, thì không phải là lễ khánh thành là ông cảm tạ Chúa, ô bữa nay dân của chúng ta, dân tộc của chúng ta có nhà đẹp quá, có một tòa nhà đẹp quá, và mời mọi người tới cùng dự tiệc, dự lễ, vui vẻ nhảy múa. Cảm ơn Chúa vì Chúa cho chúng con có được một cái ngôi đền thờ thật là đẹp đẽ. 살로몬 왕이 하나님 성전 건축하면요, 이 건물 세웠으면은 기뻐서 이스라엘 민족 사람들이 다 와서 파티하고 춤추고 즐겁게 하는 거 아니고요. 이 기쁨은요, 이 왕 기쁨은요,
이 성전 생겼으니까 이제 우리가 여기서 이 성전에서 하나님한테 대화할 수 있다. 하나님한테 기도할 수 있다. 우리 나라를 위한, 우리 민족을 위한 기도할 수 있다. 만약에 우리가 잘못해도 여기서 우리가 구하면은 하나님께서 용서해 줄 수 있다. 이 장소 정말 중요하다고, 하나님한테 기도할 수 있는 장소이라고 성경에서 그렇게 기록해 주는 모습 우리가 알 수 있습니다. Thưa quý vị, có một đền thờ của Chúa thì chúng ta phải vui vẻ. Không phải là chúng ta vui là bởi vì có một cái không gian để chúng ta đi lại thờ phượng Chúa vui vẻ, mà là đây là nơi mà chúng ta có thể cầu nguyện với Chúa, có thể nhờ cậy Chúa thật là nhiều. Và một trong những cái nội dung mà hôm nay một phần chúng ta có thể học với cái lời cầu nguyện của Salomon, đó là ông đã cầu nguyện xin Chúa tha tội cho dân của Ngài. 그래서 살로몬이 그 왕이 성전 안에서 하나님한테 기도했습니다. 기도하는 내용들 여러 가지 있지만 오늘 우리가 살펴보는 내용 하나가 주님 백성의 죄를 용서해 주셔요. 주님 백성의 죄를 용서해 주소서, 그렇게 기도했던 왕 살로몬 왕, 오늘 우리 또 그 내용을 살펴보면서 같이 은혜를 나눕시다. Thưa quý vị, chúng ta cùng nhau đọc câu số 46 để hiểu thấu được cái lời cầu nguyện của vị vua Salomon này. 살로몬 왕이 어떻게 기도했는 건지 우리 46절 열왕기상 8장 46절 말씀 우리 다 같이 읽읍시다. Chúng ta cùng nhau đọc với nhau phần đoạn kinh thánh này, câu kinh thánh này. 범죄지 아니하는, khi chúng nó phạm tội cùng Chúa, vì không có người nào chẳng phạm tội mà Chúa nổi giận, phó chúng nó cho kẻ thù nghịch, khi họ bị bắt làm phu tù đến xứ của kẻ thù nghịch, hoặc xa hoặc gần. Amen. Ở tại đây chúng ta thấy dân Israel có đang bị gặp nạn không quý vị? 이스라엘 민족이 지금 환난 중에 있는 겁니까? không phải đúng không quý vị? 아니요. 근데 이 왕이 미리 만약에 이스라엘 민족이 죄 짓고 만약에 죄 지어도 짓으면 이 성전에서 우리 기도 들어주달라고, 용서해 달라고, 우리가 기도할 때 하나님 우리 기도 들어주시고 용서해 달라고 기도하는 겁니다. Rõ ràng là chúng ta thấy rằng ông đã cầu nguyện, ông đã rất là yêu đất nước của ông, và vì vậy cho nên là ông đã cầu nguyện và ông nghĩ tới những cái trường hợp, những cái bối cảnh giả sử, nhưng mà đến một lúc nào đó mà dân tộc của con có phạm tội thì Chúa ơi, Chúa cũng thương và Chúa thương xót, Chúa tha thứ tội cho. 정말 살로몬 왕이 정말 나라를 많이 사랑했어요. 만약에 이 민족이 죄 지었으면, 지금은 아니지만, 근데 만약에, 왜냐면 우리 죄 짓지 않는 사람이 없으니까 주님, 만약에 죄 지어도 주님 용서해 달라고 한 거예요. Thưa quý vị, rõ ràng là chúng ta thấy rằng ông cầu nguyện cho những cái điều mà sắp xảy ra, chưa xảy ra, đúng không? 미래에 대한 기도하는 겁니다. 만약에 죄 지었을 때. Nhưng mà rất tiếc là ngày hôm nay con người của chúng ta, những người tin nhận Chúa ngày hôm nay, tội mình đã phạm mà mình không cầu nguyện xin Chúa tha thứ tội. Dân tộc của chúng ta phạm tội với Chúa mà chúng ta vẫn cứ đường chính như không có chuyện gì xảy ra, chúng ta không có cầu xin Chúa tha thứ tội. Trong khi Salomon là một người đã cầu nguyện với Chúa, Chúa ơi, nếu mà có như vậy thì Chúa cũng lắng nghe lời cầu nguyện của chúng con. Chúa đừng có ngoảnh mặt làm ngơ. 오늘 날 우리가 죄 지었는데, 많은 사람들이 죄 있는데
하나님한테 죄 고백도 하지 않고 용서해 달라고 하는 거 하지 않는 거예요. 미래에 태한 왕 솔로몬 왕처럼 아직 안 되었는데 또 만약에 그렇게 해도 주님 용서해 달라고 먼저 그렇게 기도하는데, 근데 어느 날 많은 죄, 우리가 아직까지 죄 고백 못했던 죄들이 많이 있을 거예요. Điều này cho chúng ta thấy rằng chúng ta cần phải cầu nguyện cho bản thân, cho gia đình, cho hội thánh và đặc biệt cho đất nước của chúng ta. Hiện nay chúng ta đang phạm tội rất nhiều với Chúa. 그래서 우리 정말 하나님 앞에 내 죄, 내 가족의 죄, 내 교회의 죄, 그리고 우리 나라, 우리 민족의 죄, 하나님 앞에 고백해야 합니다. không phải là Chúa tự hiểu đâu. 하나님께서 알아서 아실 거예요. 내 마음 하나님 다 아시죠? 알아서 용서해 주실 거예요 라고 생각하지 말고요. 우리가 죄 고백해야 됩니다. Rõ ràng là chúng ta thấy rằng con cái của mình dạy mình thấy nếu như mà nó, mặc dù mình tự biết là nó tội lỗi gì rồi, nhưng mà nếu như nó không mở miệng ra nói tiếng xin lỗi thì mình có tha thứ cho nó không? không. 우리 자녀들 교육할 때 우리 자녀 아들 딸들이 무슨 죄 지었는 거인지 우리 다 알고 있지만 그래도 용서해 달라고 죄 인식하지 않으면요, 잘못했다고 얘기 안 하면은 우리가 어떻게 용서합니까? 용서 안 합니다. 죄 고백하기까지 하나님께서 우리를 기다리고 계셔요. Cho nên tôi muốn quý vị chúng ta cần phải để ý chuyện này. 그래서 우리가 정말 빨리 해야 하는 문제가, 하는 일은 우리 죄 고백한 거예요. 죄 고백. 특별하게 우리 나라, 우리 민족 죄도 내가 하나님한테 기도해야 됩니다. 다른 사람이 하지만 근데 우리 나라이잖아요. 우리 민족이잖아요. Thưa quý vị, cầu xin Chúa cho chúng ta làm gì? Lý do mà chúng ta có thể mạnh dạn, mặc dù có tội rồi mà chúng ta vẫn mạnh dạn để đến với Chúa và trình dâng với Chúa là bởi vì ở trong câu 51 죄 지었는데 우리가 하나님 찾으러 와서 기도할 수 있는 이유가 있어요. 창피해서 우리가 하나님을 피하는 거 아니고 네, 담대하게 주님을 찾아서 기도할 수 있는 이유가 있어요. 그거 바로 51절 말씀입니다. Chúng ta cùng nhau cùng đọc câu 51 우리 다 같이 51절 말씀 같이 읽읍시다. Vì dân Israel vốn là dân sự Chúa, cơ nghiệp của Chúa mà Chúa đã đem ra khỏi Ai-cập, tức khỏi giữa lò sắt. Amen. Salomon ông đã nói rằng dân Israel là dân của Chúa. 솔로몬 왕이 이스라엘 민족은 주의 백성이라고 알고 있으니까 담대하게 주님을 찾으러 가는 겁니다. Ngày nay chúng ta là những người tin nhận Chúa. Chúng ta có thể cầu nguyện cho người khác, chúng ta cũng có thể cầu nguyện cho gia đình của chúng ta, cho hội thánh của chúng ta và cho dân tộc của chúng ta. Bởi vì sao? Chúng ta là con của Chúa. con của Chúa. 오늘 우리가 담대하게 하나님한테 기도할 수 있는 이유가 나는 하나님의 백성이에요. 주님의 자녀들이기 때문에 담대하게 하나님 앞에 나와서 기도할 수 있습니다. Vì sự cầu nguyện của chúng ta, dân tộc của chúng ta, Chúa sẽ mở ra một lối để giải cứu, để tha thứ và đang đem sự cứu rỗi đến cho dân tộc của chúng ta. 우리 기도를 통해서 하나님께서 우리 나라 구원하는 길 열어주시는 것을 믿습니다. Thưa quý vị, chúng ta là cơ nghiệp của Chúa. Đây là điều thứ hai mà chúng ta cần phải mạnh dạn. 우리 또 담대하게 기도할 수 있는 이유 두 번째가
그거 바로 우리가 하나님의 기업입니다. 하나님의 기업입니다. 그러니까 주의 산업이라고 했죠. 여기서 이 구절에서 chúng ta là những con người mà thông qua chúng ta Đức Chúa Trời sẽ làm những cái công việc của Ngài ở trên đất này. 우리는요, 우리를 통해서 하나님께서 우리를 통해서 이 땅에서 하나님 일 역사하실 거예요. Đất nước Hàn Quốc thực sự là một đất nước, đương nhiên không phải là toàn bộ đất nước Hàn Quốc, nhưng mà là các cộng đồng của những người tin nhận Chúa, những con cái Chúa. Trong những thời gian vừa qua, vì có rất là nhiều người đã yêu mến Chúa, đã cầu nguyện với Chúa, và Đức Chúa Trời đã làm những việc lớn, và đất nước này trở thành một cái đất nước mà đã truyền giáo rất là nhiều, đúng không quý vị? Đức Chúa Trời đã làm việc thông qua quý vị. Cho nên là chúng ta là những cơ nghiệp của Chúa là vì vậy đó. 한국 나라 정말 모든 전제마 다 모두 이 나라에 안에 있는 모든 사람들이 아니지만, 그런데 주님을 믿는 모든 사람들 통해서 하나님께서 그동안 역사하고 계십니다. 이 나라를 통해서 복음을 여러 나라에 들어갔습니다. 여러 나라. Và cảm ơn Chúa, đất nước này là một cái đất nước mà ngày nay chúng ta thấy rằng rất là nhiều người nước ngoài Chúa đem tới đây và tin lành. nhiều người qua đây mới được biết về Chúa, thưa quý vị. 그리고 이제 베트남에 가서 어떤 나라에 가서 선교할 수 있는 거 아마 아니고요. 이 나라 자재, 이 땅이 선교 현장 하나님께서 쓰고 계십니다. 많은 외국인들을 이 나라에 하나님께서 보내주셨습니다. Có những người là đang ở trong gia đình của quý vị, đúng không quý vị? 여러분 가족 안에도 있죠. Có những người lần đầu tiên qua Hàn Quốc mới biết về Chúa. 한국에 와서 처음으로 예수님을 알게 되는 사람들 많아요. Thực sự một trong những cái khó khăn của Hội Thánh Việt Nam ở tại Hàn Quốc đó là gì? Không có những người đã tin Chúa trước, mà tất cả đều là những người không có tin Chúa ở tại đây. Và chúng ta khi mở hội thánh, và hội thánh vẫn đang khi mở hội thánh lên là coi như là bắt đầu từ con số 0 đó, thưa quý vị. 사실 베트남 교회 그 여러 가지 뭐 힘든 부분도 있지만 그 중에 힘든 하나가 한국에 온 베트남 사람들 예수님을 믿는 사람이 없는 거예요. 없기 때문에 교회 개척하고 시작했을 때 그냥 처음부터 그냥 그러니까 제 옆에 사람이 없어요. 그냥 한 명한테 복음을 전한 거예요. 모든 사람들 다 처음 예수님을 알게 되는 겁니다. Cho nên thưa quý vị, có phải là đất nước này là một cái đất nước mà rõ ràng là đây là cái nơi mà tin lành đang được đồn loan ra không quý vị? 그래서 한국 나라가 여기서 하나님께서 여러분을 통해서 이 땅을 통해서 복음을 전할 수 있는 현장이에요. Cảm ơn Chúa thật là nhiều, tôi thật cảm ơn Chúa. Đương nhiên hội thánh này là một hội thánh Việt Nam, nhưng mà Chúa cũng cho hội thánh này có những tấm lòng, cũng có những người Hàn đến tham dự. Và thưa quý vị, thực sự những người Việt Nam, người nhà thờ Việt Nam, người Việt Nam phải nhóm, đúng không quý vị? Nhưng mà cảm ơn Chúa là Chúa dùng, ngồi đây tôi thấy là phần lớn là người Hàn Quốc và mọi người đang ngồi ở tại đây. Đương nhiên, dĩ nhiên quý vị phải thờ phượng Chúa để mà quý vị giữ niềm tin của quý vị, nhưng mà thực chất Đức Chúa Trời đang sử dụng quý vị làm những người giáo sĩ đó, thưa quý vị. Không phải làm giáo sĩ là một cái điều gì to tát đâu. Chính cuộc đời của quý vị, chính niềm tin của quý vị ảnh hưởng đến những người xung quanh, và đặc biệt là tại trong hội thánh Việt Nam ở tại đây thì rõ ràng là quý vị đang ảnh hưởng đến niềm tin của những người Việt Nam nữa. Giúp đỡ, phụ giúp việc này, việc kia, việc nọ, và khích lệ nhiều người tin nhận Chúa. Và thông qua rất là nhiều gia đình Hàn Quốc mà chúng ta thấy rằng có nhiều người Việt Nam qua đây mới biết Chúa, mới tin nhận Chúa. 우리 교회도 그렇습니다. 여기서
사실 베트남인 교회이지만 근데 우리 교회가 한국말도 베트남말 동시에 같이 함께 예배 드립니다. 왜냐면요, 우리 교회도 한국 사람이 오니까. 근데 한국 사람 신앙 지키기 위한 또 우리가 예배하지만, 근데 여러분 정말 여기서는요, 한국 사람 하는 역할 뭡니까? 믿음도 지키지만, 자기 믿음도 지키지만, 자기를 위한 하느님께 예배도 하지만, 그런데 여기서는 여러분은 선교사님들입니다. 선교사님들이에요. 뭐 무슨 위대한 선교사님은 아주 위대한 왜 위대한 사람 되어야 하는 거 아니고, 여기서 내 믿음을 잘 지키고 그리고 다른 베트남 사람들에게 그 예배하는 모습, 기도하는 모습, 내 믿음을 보여주면서 다른 분들, 와, 한국 사람들이 이렇게 예수님을 믿었구나 느끼고, 그리고 가족 안에도 와, 우리 어머님, 우리 남편이 그렇게 잘 믿구나, 예수님을 왜 그렇게 잘 믿지? 라고 하면서 궁금하고 또 말씀 듣고 그리고 믿음 생기고 그리고 구원 받게 되는 겁니다. Có lẽ quý vị không nghĩ đến chuyện đó đâu, đúng không? 그까지 생각 안 했죠. Thế nhưng mà tôi thật sự cảm ơn Chúa, và cũng cảm ơn Chúa đã dùng rất là nhiều những người Hàn Quốc bằng cách của Chúa, và rất là nhiều người Việt Nam cũng được tin Chúa thông qua những người Hàn Quốc. 저도 사실 너무 하느님께 감사하는 겁니다. 하느님께서 한국 사람을 사용하셔서 많은 베트남 사람들 믿게 되는 겁니다. 다문화 가정들이 또 그렇게 다문화 가정을 통해서 베트남 여성들도 많이 믿게 되는 겁니다. 옛날에는 예수님을 모르지만. Thưa quý vị, tôi muốn nói với quý vị rằng chúng ta là cơ nghiệp của Chúa. 우리는 주님의 산업입니다. Xin Chúa cho chúng ta hãy mạnh dạn đến với Chúa. Và bởi lời cầu nguyện của chúng ta cầu nguyện cho những con dân thánh của Chúa và dân tộc của chúng ta, những người chưa biết gì về Ngài nữa. 우리 기도를 통해서 하느님께서 역사하십니다. Điều thứ ba mà chúng ta có thể mạnh dạn đến với Chúa, 우리가 주님 찾으러 가서 기도할 수 있는 이유가 그거 바로 đó là Chúa đã từng giải cứu dân Chúa. Chúa đã từng giải cứu dân Chúa. 그거 바로 저희는 주께서 절풀무 같은 애굽에서 인도하여. 하느님께서 이스라엘 민족을 구하기 위한 애굽 땅에서 나올 수 있도록 하느님께서 구하시고 인도하셨습니다. Chúa đã từng yêu chúng ta. 주님께서 우리를 사랑했어요. Chúa cũng đã từng hướng dẫn chúng ta, 우리를 인도했어요. Chúa cũng đã từng giải cứu chúng ta rồi, 우리를 구원하셨어요. và đó là lý do mà chúng ta mạnh dạn đến với Chúa. 그래서 우리가 담대하게 주님을 찾아서 기도할 수 있는 겁니다. Chúng ta có thể cầu nguyện cho dân tộc của chúng ta. 우리 아무것도 아닌 사람이지만, 그런데 사실 아니에요. 주님의 백성이고 주님의 산업이고 주님께서 구원했던 하느님 앞에서 내 나라, 내 민족을 위한 기도할 수 있습니다. 기도 능력이 있어요. 기도 권한이 있는 겁니다. Tôi ao ước sẽ có nhiều người là con cái Chúa, chúng ta cầu nguyện cho dân tộc mình nhiều hơn. 우리 기독교인들은 나라를 위한 기도해야 됩니다. 나라를 위한. Bởi vì thật sự những người lãnh đạo họ rất là yêu nước,
họ. Nhưng mà con người mà, sẽ có những cái thiếu sót này thiếu sót kia. Chúng ta đừng phán đoán, mà chúng ta sẽ làm gì? Cầu nguyện để xin Chúa giải cứu đất nước của mình. 사실 리더, 어떤 나라 리더들 사람이기 때문에 완벽한 사람이 없습니다, 여러분. 우리가 그 사람 판단, 이게 잘못했다, 저 사람이 못했다, 뭐 그런 거 생각하는 것보다 그 사람이 이 나라를 잘 인도할 수 있도록 하나님한테 우리가 기도하는 겁니다. 기도 받침해 주는 겁니다. 왜냐면 나는 주님의 백성이기 때문에 내 말 주님께서 들어주시는 겁니다. cho nên người Việt Nam cũng vậy thưa quý vị. 베트남 사람이라도 여러분, 우리나라를 위한 기도해야 됩니다. Mặc dù cái số lượng người tin nhận Chúa trong đất nước Việt Nam rất là ít, nhưng mà tiếng nói của chúng ta đối với Chúa là quan trọng. 베트남 안에 믿는 사람들이 1%밖에 안 됩니다, 여러분. 1%. 한국만큼은 아닙니다. 근데 그래도 우리 기도는 주님께서 들을 수 있습니다. 왜냐면 우리는 주님의 백성이기 때문에 나라를 위한 우리가 꼭 기도해야 됩니다. Thưa quý vị, chúng ta cầu nguyện với Chúa điều gì? 이제 우리 어떤 기도해야 됩니까? chúng ta cùng nhau đọc câu 47 đến câu 51. 우리 다시 한번 47절부터 51절까지 우리가 같이 읽읍시다. Chúng ta cùng đọc với nhau câu 47 đến câu 51. Ví bằng trong xứ mà họ bị tù, họ nghĩ lại ăn năn và nài xin Chúa mà rằng: chúng tôi có phạm tội, làm điều gian ác và cư xử cách dữ tợn. Nhược bằng tại trong xứ mà thù nghịch đã dẫn họ đến làm phu tù, họ hết lòng hết ý trở lại cùng Chúa, cầu nguyện cùng Ngài, mặt hướng về xứ mà Chúa đã ban cho tổ phụ họ, về thành mà Chúa đã chọn, và về đền mà tôi đã xây cất cho danh Ngài. Thì xin Chúa ở trên trời, tức nơi Chúa ngự, hãy dụ nghe lời cầu nguyện nài xin của họ, và bênh vực quyền nài xin của họ, và bênh vực quyền lợi cho họ. Tha cho dân Chúa tội lỗi và các sự trái mạng mà họ đã phạm cùng Ngài. Xin Chúa khiến những kẻ bắt họ làm phu tù có lòng thương xót họ, vì dân Israel vốn là dân sự Chúa, cơ nghiệp của Chúa mà Chúa đã đem ra khỏi Ai-cập, tức khỏi giữa lò sắt. Amen. ông cầu nguyện điều gì? 살로몬 왕이 무엇을 기도했습니까? xin Chúa tha thứ, 죄 용서해 달라고 하는 겁니다. Thưa quý vị, và ông nhận biết rằng dân tộc chúng ta, dân tộc của ông chắc chắn phải phạm tội, chắc chắn sẽ có tội và có tội bội nghịch với Chúa. 우리 민족이 죄 있는 것을 인식하는 겁니다. Thưa quý vị, chúng ta phải nhận biết được thực sự trong dân tộc của chúng ta, đất nước của chúng ta có rất là nhiều những lỗi lầm. 우리나라, 우리 민족, 하나님 앞에 많은 죄들 지었습니다. 그거 우리가 알아야 됩니다. 꼭 인식해야 됩니다. Thưa quý vị, một điều mà tôi muốn nói với quý vị rằng đất nước Việt Nam thực sự là một đất nước mà mỗi lần tôi về là tôi cảm thấy rất là đau lòng. Đó là bởi vì đất nước Việt Nam là một đất nước hưởng rất nhiều những cái tài nguyên thiên nhiên Chúa ban. Về đó là bao nhiêu trái cây ăn, thuận lợi mọi điều, thời tiết đẹp, cảnh thiên nhiên đẹp, và biết bao nhiêu đất nước khác rất là thích đất nước Việt Nam, cho nên hồi xưa mới có chiến tranh nhiều là vì vậy đó. Nhưng mà có một điều đó là đất nước Việt Nam không có tôn thờ Chúa, không có tin kính Chúa. Những người tin nhận Chúa chỉ có 1%, thưa quý vị. 베트남 나라 사실 하느님한테 자원 많이 받았어요. 베트남 가보셨죠? 과일 엄청 많아요. 열대 과일 엄청 많고, 관광하러 가면 너무 아름답고, 네, 그냥 가만히 있어도 야채나 과일 엄청 많이 있어요. 그래서 그때 옛날부터 전쟁 많이 있는 이유도 한 이유이고. 근데 베트남 나라가 하느님을 감사할 줄 아는 사람들이 많지 않습니다. 하느님을
삼키지 않고 오직 1%밖에 안 되는 거예요. 정말 그게 마음 아픈 거예요. Mỗi nhà đều có bàn thờ, thờ thần tượng. Nơi nơi có những miếu đền đình. Không phải là chúng ta biết ơn Chúa, ông trời, Thượng Đế, mà chúng ta toàn là biết ơn và cầu nguyện với những cái bức tượng không ạ thưa quý vị. 각 집 다 제단이 있어요. 각 집. 가끔 꺼내서 한 거 아니고 제사하는 거 아니고 매일매일 그 제단에서 막 향을 또 막 커서 막 그렇게 열심히 우상 숭배합니다. 각각 호텔에 가도 있습니다. 택시 안에도 차 안에 다 우상이 있어요. 뭐 다 어디에 가도. Thưa quý vị, xin Chúa thương xót, chúng ta phải cầu nguyện. Đất nước của chúng ta lẽ ra phải biết ơn Chúa, nhưng là biết ơn những cái đất một thần tượng. Đó là một cái điều, một sự sai trái của chúng ta. 베트남 나라 정말 하나님한테 감사해야 되는 거인데, 근데 우리가 우상한테만 감사하고 기도하고 있는 겁니다. Và rồi chúng ta phải cầu nguyện cho điều gì nữa? Ăn năn, cho đất nước của chúng ta ăn năn. 그리고 이 죄 인식하고 이제 회개할 줄 알아야 하나님께서 용서받기 때문에 우리나라 회개할 줄 알 수 있도록 우리 기도해야 됩니다. Mọi người không có biết ăn năn. 많은 사람들이 회개할 줄 몰라요. bản thân chúng ta phải ăn năn điều đó trước, và chúng ta làm điều đó thì mới ảnh hưởng đến những người khác. 그래서 우리 기독교인 예수님을 믿는 모든 사람들부터 우리가 회개할 줄 알아야, 그래야 세상에 있는 사람들 알 수 있잖아요. 근데 우리 또 회개하지 않으면은 어떻게 하느님께서 우리나라한테 용서할 수 있을까요? và điều tiếp theo nữa, 그리고 이제 하나님 향하면서 이제 기도하는 겁니다. Cầu nguyện. Bây giờ chúng ta phải cầu nguyện với Chúa. 자, chúng ta cầu nguyện điều gì? một lần nữa chúng ta đọc ở câu số 49. 그리고 우리 다시 한번 49절 말씀 읽읍시다. Chúng ta cùng đọc chung với nhau câu 49. Thì xin Chúa ở trên trời, tức nơi Chúa ngự, hãy dụ nghe lời cầu nguyện nài xin của họ và bênh vực quyền nài xin của họ, bênh vực quyền lợi cho họ. thưa quý vị, 이제 하나님 향하면서 기도하면서 주님 우리 기도 들어주 달라고 기도하는 겁니다. khẩn khoản, 간절한 마음으로. Thưa quý vị, nếu như chúng ta xin ai một điều gì đó mà chúng ta nói một cái kiểu mà cho không được, không cho không thôi không sao không, thì Chúa cho. Không, chúng ta phải thể hiện cái tấm lòng của chúng ta thật sự tha thiết khẩn thiết. 어떤 사람이 우리한테 와서 부탁하면서 근데 그냥 간절하는 마음 없고 뭐 도와주시면 도와주고 안 되면은 괜찮다 그렇게 하면은 우리가 꼭 도와줘야 합니까? 아니죠. 안 도와도 되겠지요. 그러니까 하나님한테 그렇게 기도하면 안 되고요. Thưa quý vị, đất nước Hàn Quốc là một đất nước nổi tiếng về sự cầu nguyện. Tôi ước quý vị duy trì điều đó. bởi sự cầu nguyện Đức Chúa Trời đã làm những việc lớn ở trên đất nước này. 정말 한국 나라 뜨겁게 기도했던 나라입니다. 그것 때문에 제가 미국에 유학하러 가지 않았어요. 이 한국 나라에 와서 배우고 싶었어요. 신앙을 배우고 싶었어요. 미국 장학금 받았지만 포기했어요. 한국에 꼭 가고 싶다고. 신학 공부하면은 신앙 공부해야지, 뭐 지식 공부하는 게 중요하지 않는 것을 생각해서. 여러분, 그 뜨겁게 열정적으로 했던
한국 나라 계속 그렇게 유지하시기 바랍니다. 정말 우리가 그렇게 배우고 싶었어요. 그리고 많은 나라도 한국 나라처럼 기도 그렇게 하고 싶었어요. 근데 여러 가지 아직까지 뜨겁게 하지 못하는 이유 때문에 우리가 부흥 안 되는 거예요. 정말 유지해야 되는데 지금 한국 나라도 점점 많은 기도하는 모습, 기도하는 열정이 많이 줄었어요. 좀 아쉽지만. 근데 아직까지 나이 되시는 이 한국 나라 안에 있는 나이 되시는 분, 그분들 옛날 신앙 경험했기 때문에 여러분 꼭 전문 시대에게 알려줘야 됩니다. 왜냐면은 지금 잘 살고 있지만 옛날 한국 나라가 기도 안 하면 이렇게 되지 않은 거이기 때문에. Và 베트남 나라도 그래요. Chúng ta cũng phải nhớ đến đất nước Việt Nam và cầu nguyện như đất nước Hàn Quốc vậy. Vì đất nước Hàn Quốc đã nghèo hơn chúng ta đúng không? Và bây giờ phát triển vậy là vì Chúa ban phước cho họ trong sự cầu nguyện. Chúa ơi, xin Ngài lắng nghe lời cầu nguyện. 우리 기도 들어주세요. 열정적으로 간절한 마음. ở câu 50, 50절 말씀 우리 같이 읽읍시다. 50절 말씀. Tha cho dân Chúa tội lỗi và các sự trái mạng mà họ đã phạm cùng Chúa. Xin Chúa khiến những kẻ bắt họ làm phu tù có lòng thương xót. 주님, 우리 잘못했던 죄 용서해 주세요. 그리고 우리 원수들 불쌍히 여겨주세요라고 그렇게 여기게 해주세요라고 그렇게 기도했어요. 힘든 환경, 벌을 받고 있지만 그래도 용서해주고 은혜를 베풀어주 달라고 우리 기도하는 권한이 있어요. 우리는 주님의 백성이기 때문에, 주님의 산업이기 때문에, 주님께서 우리를 구원했던 주님이기 때문에 우리 기도 들어주시기 때문에 담대하게 우리 나라, 우리 민족, 우리 가족, 우리 교회를 위한 기도할 수 있는 겁니다. Nguyện xin Chúa cho chúng ta yêu đất nước chúng ta nhiều hơn. Và xin Chúa cho chúng ta sẽ kỳ vọng vào nơi sự hành động của Chúa hơn là theo phương cách của con người. 우리 이제 나라를 위한 많이 기도해주고 생각하고 하느님 방법으로 우리나라 축복해 주시고 구원해 주시는 것을 우리 다 같이 기도하시기 바랍니다. 사람 방법으로 아니고 하느님 방법으로 우리나라 구원해 달라고. Chúng ta cầu nguyện để Chúa thương xót đất nước Việt Nam của chúng ta. Vì đất nước chúng ta có quá nhiều người không tin Chúa và cái thế lực tối tăm quá nhiều, đúng không ạ? 베트남 나라도 정말 기도 필요합니다. 또 이렇게 한국 성도들도 같이 함께 교회 알게 되고 같이 함께 예배 드리는 여러분도 베트남 나라를 위한 기도해 주세요. 정말 어둠 권세가 엄청 강합니다. 왜냐면은 거기 우상 숭배 엄청 많고 마귀 걸리는 사람들도 너무 많고, 근데 그분들이 하나님께서 그분들 구원하고 싶어서 이 나라에 보내주셨어요. 한국에 있는 23만 명 베트남 사람들 복음을 들을 수 있도록 그 사람들을 위한, 그 사람들을 통해서 베트남 복음화 될 수 있도록 여러분 한 선교사로서 여러분 그 마음으로 기도도 같이 부탁드립니다. Chúng ta cùng đứng lên và cầu nguyện. 우리 다 같이 일어나서 기도합니다. Chúng ta cùng nhau hát với nhau bài ca nguyện cầu. 우리 찬양 부르고 기도합니다.
nơi Cha. Chúng con xin thiết tha kêu cầu, lạy Cha thương yêu, cứu ta mọi ô nhớ xấu xa và ban cho con sống chân thành kính thương Ngài. Chúa ơi, con kêu cầu, hãy đến Chúa ơi, chúng con đang mong chờ. Cha ơi, với cả tâm linh khát khao trông mong, chúng con xin ca ngợi danh Chúa. Chúa ơi, lắng nghe tiếng con kêu cầu, hãy đến Chúa ơi, chúng con đang mong với cả tâm linh khát khao trông mong, chúng con xin chúc tôn giáo. Hallelujah, vang hallelujah, hallelujah, vang hallelujah, hallelujah, vang hallelujah, hallelujah, vang hallelujah. Con đang nguyện lạc thang. Hallelujah, hallelujah. Trong danh cứu Chúa Giêsu, chúng con tin rằng đức tin nơi năng quyền chữa lành. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện tha cách chi 기도합니다. Lạy Chúa yêu của chúng con, Chúa ơi, giờ đây chúng con cầu nguyện cho dân tộc của chúng con. Cha ơi, xin Ngài thương xót và tha thứ cho dân tộc của chúng con, vì dân tộc của chúng con không biết Chúa và không thờ phượng Ngài. Chúa đi, Chúa đi buông tướng. 인조 그 위한 나라를 위한 기도합니다. 우리 이 나라 아직까지 주님을 믿는 주님을 믿지 않는 많은 사람들이 있습니다. Chúa ơi, xin tha thứ cho chúng con về tội lỗi này. 우리나라를 죄 용서해 주시옵소서. Chúa yêu ơi, chúng con không biết phải làm gì để chúng con có thể thay đổi được đất nước và tấm lòng của mọi người, một tấm lòng đáng chịu cực khổ vất vả bởi sự khống chế của quyền lực tội ác, quyền lực tối tăm. Nhưng Chúa ơi, chúng con có thể làm được một điều, đó là chúng con cầu nguyện với Chúa. 주님, 우리가 어떻게 이 나라를 도와주시는 건지, 우리나라 변화시킬 수 있는 건지 주님 아무 방법 없습니다. 오직 주님한테 기도할 수 있는 그 권한 가지고 주님 앞에 나왔습니다. Chiều dấu của chúng con cầu xin Chúa tha thứ cho chúng con. Những lần chúng con ít cầu nguyện cho đất nước của mình, đôi lúc chúng con chỉ biết oán trách vì thấy điều này điều kia không vừa lòng chúng con. Nhưng Chúa ơi, thật sự chúng con cần phải cầu nguyện cho đất nước của mình nhiều hơn nữa, bởi vì sự thiếu cầu nguyện của chúng con mà đất nước của chúng con vẫn chưa thể nào được lắng nghe và tin là cứu rỗi của Chúa, và nhiều người còn sống trong bóng tối nhiều. Chúa ơi, xin tha thứ cho chúng con. 주님, 그동안 가끔 우리가 나라를 위한 생각하지 못하고 우리 인생만 바쁘게 우리를 위한만 살았습니다. 주님 용서해 주시옵소서. 주님, 우리나라가 어떤 권세 나오시도록 우리 기도하지 않으면은
못합니다. 못 나옵니다. 주님, 우리 기도 들어주시고 우리나라 용서해 주시고 구원해 주시옵소서. Lạy Chúa yêu của chúng con, xin Chúa tiếp tục sử dụng đất nước Hàn Quốc để đất nước này luôn luôn giữ được một tinh thần mạnh mẽ, yêu mến Chúa, được phục hưng một cách lớn mạnh để tin lành của Chúa một lần nữa lại đầu lan ra khắp nơi trên toàn thế giới này. Chúa ơi, xin thương xót và cứ tiếp tục sử dụng đất nước này. 주님, 우리 한국 나라를 위한 기도합니다. 그동안 이 한국 나라 하나님께서 구원해 주시고 용서해 주시고 축복해 주셨습니다. 부흥해 주셨습니다. 주님, 계속 이 나라 사랑해 주시고 죄 용서해 주시고 구원해 주시고, 그리고 주님 계속 이 나라를 통해서 하느님 나라 이 땅에 빨리 오시도록 이 나라를 사용해 주시고 복음 전파하시는 나라 계속 사용해 주시옵소서. Lạy Chúa yêu dấu của chúng con cũng cầu nguyện cho đất nước Việt Nam của chúng con. Chúa ơi, ngày hôm nay có rất là nhiều những giáo sĩ và có biết bao nhiêu người Việt Nam đến tại Hàn Quốc này, mọi người được lắng nghe và tin lành cứu rỗi của Ngài. Chúa ơi, xin cho chúng con bước vào đức tin và thông qua chúng con, đất nước của chúng con cũng được biết về Chúa được cứu, và đất nước của chúng con cũng sẽ trở nên một đất nước biết truyền giáo cho những đất nước khác nữa. Để rồi đất nước của chúng con trước mặt Chúa cũng là một đất nước được Đức Chúa Trời sử dụng là cơ nghiệp của Ngài. Chúa ơi, chúng con muốn làm điều đó. Xin sử dụng, chúng con cảm ơn Ngài thật nhiều. 주님, 그리고 우리 베트남 나라를 위한 기도합니다. 주님, 우리 그동안 사랑해 주시고 많은 선교사님들을 우리나라에 보내주시고, 그리고 지금은 한국 나라에 많은 23만 명 베트남 사람들을 이 나라에 보내주셨습니다. 여기서 복음을 들으시도록 주님을 믿게 되고, 그리고 이분들을 통해서 베트남 나라도 베트남화 될 수 있도록 역사해 주시옵소서. 주님, 우리도 이제 주님의 백성이고 주님의 산업 되고 싶습니다. 베트남 나라도 선교할 수 있는 나라 하나님께서 사용해 주시옵소서. Lạy Chúa yêu dấu của chúng con, bởi sự cầu nguyện của chúng con, Đức Chúa Trời hành động. 우리 기도로 하나님께서 역사해 주시는 것을 믿습니다. chúng con tin Đức Chúa Trời lắng nghe lời cầu xin của chúng con. 하나님께서 우리 기도 들어주시고 응답해 주시는 것을 믿습니다. Chúng con chờ đợi sự vinh quang của Ngài và sự hành động của Ngài. 하나님 영광을 기다리고, 그리고 하나님 역사하시는 것을 기대하고 기다립니다. Chúa ơi, chúng con cảm ơn Ngài và nguyện Ngài lắng nghe lời cầu xin của chúng con, vì chúng con là dân sự của Ngài. 주님께서 우리 기도 들어주시는 것을 믿습니다. 우리는 주님의 백성입니다. 주님, 모든 것을 감사드리고 예수님 이름으로 기도합니다. 아멘. Cảm ơn Chúa thật là nhiều. Cảm ơn Thánh. Xin mời Thánh đồng